Giữa trưa đứng bóng, bầu trời bỗng nhiên tối sầm lại. Không phải vì mây đen kéo tới, không phải vì giông bão sắp về, mà vì một vành tối đen tuyền đang từ từ nuốt lấy mặt trời, để lại một quầng sáng mảnh như sợi chỉ vàng viền quanh bóng tối. Gà trong chuồng bỗng nhốn nháo gáy loạn. Tưởng đêm đã buông. Chó sủa vang khắp xóm. Người ta đổ ra sân, ngước mắt lên trời, tay che ngang trán, miệng lẩm bẩm cầu khấn. Có người quỳ sụp xuống đất, tưởng trời đất sắp đổi ngôi. Nhưng giữa đám đông hoảng loạn ấy, chỉ có một bà lão đứng lặng yên. Bà không sợ. Đôi mắt đã mờ đục vì tuổi tác của bà ngước thẳng lên vành sáng đang thu hẹp dần trên bầu trời. Và trong khoảnh khắc ấy, một giọt nước mắt lăn xuống gò má nhăn nheo mà chính bà cũng không hiểu vì sao mình khóc. Bạn có bao giờ tự hỏi, vì sao suốt hàng nghìn năm trời đất xoay vần, mặt trời và mặt trăng chưa từng một lần đối diện nhau trên cùng một bầu trời? Cho đến những khoảnh khắc hiếm hoi như thế này. Vì sao khi ánh sáng và bóng tối chạm nhau, người ta lại sợ hãi đến vậy? Như thể đó là điềm báo của một điều gì đã xảy ra từ rất lâu về trước. Câu trả lời không nằm trên bầu trời hôm nay. Nó nằm ở một thời khắc xa xôi hơn nhiều. Khi trời đất còn chưa phân định rạch ròi ngày và đêm. Khi thiên đình còn là một cõi mây ngũ sắc bồng bềnh phía trên đỉnh Tản Viên, nơi con người trần thế còn chưa từng đặt chân tới. Thuở ấy, Ngọc Hoàng ngự trên cửu trùng, cai quản vạn vật bằng một thứ ánh sáng nguyên sơ chưa có tên gọi. Ánh sáng ấy một ngày kia bỗng tách làm hai giọt. Giọt thứ nhất rực rỡ, nóng bỏng, không thể nhìn thẳng vào. Đó là Nhật, vị thần sau này sẽ mang tên Mặt Trời. Giọt thứ hai dịu dàng, mát lành, mang trong mình ánh sáng của lặng yên. Đó là Nguyệt, người sau này sẽ hóa thành mặt trăng. Hai anh em sinh ra cùng một khắc, từ cùng một nguồn sáng. Và ngay từ giây phút đầu tiên ấy, họ đã không thể rời xa nhau quá lâu, mà không cảm thấy một nỗi trống trải khó gọi thành tên. Nhưng thiên đình không phải chỉ có hai anh em ấy. Nơi rìa cung điện mây, luôn có một bóng hình đứng lặng trong góc tối, đôi mắt dõi theo mọi cuộc vui của thiên đình mà gương mặt không bao giờ lộ cảm xúc. Đó là Hắc Diệu, vị thần cai quản sao Hôm, kẻ được sinh ra trước Nhật và Nguyệt rất lâu, nhưng chưa bao giờ được Ngọc Hoàng trao cho một vùng trời để cai quản. Hắc Diệu đứng đó, năm này qua năm khác, nhìn ánh sáng của hai đứa trẻ, mới sinh ngày một rực rỡ. Còn phần của mình thì mãi chỉ là một chấm sao mờ nhạt lúc chiều tà. Không ai để ý ánh mắt ấy. Không ai để ý nụ cười gượng gạo mỗi khi Hắc Diệu chúc mừng Nhật và Nguyệt trong các buổi đại lễ thiên đình. Và cũng không ai để ý, trong lòng vị thần ấy, một hạt giống đen tối đã âm thầm nảy mầm từ thuở hai anh em còn chưa biết đi. Ngọc Hoàng, người thấu suốt vạn sự trên trời dưới đất, lại không thấu được lòng người, dù người đó là một vị thần. Ngài chỉ thấy hai đứa con của ánh sáng ngày một lớn lên, tính khí ngày một khác biệt. Nhật nóng nảy, bồng bột, luôn muốn tỏa dạng khắp nơi. Nguyệt trầm lặng, dịu dàng, thích lặng nhìn vạn vật trong bóng đêm hơn là phô diễn giữa thanh thiên bạch nhật. Ngọc Hoàng lo rằng nếu cứ để hai đứa trẻ lớn lên nơi thiên đình, chúng sẽ mãi mãi chỉ biết đến quyền năng mà không hiểu được nỗi khổ của muôn loài. Vậy nên, vào năm hai anh em vừa tròn tuổi trưởng thành theo lịch trời, Ngọc Hoàng đưa ra một quyết định mà sau này chính Ngài cũng không ngờ sẽ mở đầu cho một bi kịch kéo dài đến tận hôm nay. Các con sẽ xuống trần gian, Ngọc Hoàng phán, giọng vang như sấm động từ 9 tầng mây. Học cách yêu thương bằng đôi mắt của con người, rồi mới xứng đáng cai quản ánh sáng cho cả muôn loài. Nhật và Nguyệt quỳ xuống nhận lệnh, không ai dám cãi lời cha. Nhưng trong đám đông thiên thần chứng kiến buổi lễ tiễn biệt hôm ấy, có một người đứng lặng phía sau, khóe miệng khẽ nhếch lên thành một nụ cười mà không ai kịp nhìn thấy. Vì ai cũng đang mải nhìn theo hai vầng sáng đang từ từ hạ xuống trần gian. Nơi hai anh em đáp xuống là một vùng quê nghèo ở đồng bằng Bắc Bộ, cạnh chân núi Tản Viên, nơi người ta vẫn truyền tai nhau rằng đó là ranh giới cuối cùng giữa cõi trời và cõi người. Mái tranh xơ xác, vách đất nứt nẻ vì hạn hán kéo dài,
Và trong căn nhà nhỏ ấy sống một người đàn bà góa, tên là bà Từ, quanh năm một mình với cối giã gạo bằng đá và mảnh ruộng cằn cỗi sau nhà. Đêm hôm đó, bà Từ nghe tiếng trẻ con khóc vang lên từ đầu ngõ. Bà vội thắp đèn dầu, bước ra, thấy hai đứa trẻ nằm trong một chiếc thúng tre. Một đứa da đỏ hồng như lửa, một đứa da trắng xanh như ánh trăng. Cả hai đều khóc không ngớt cho đến khi bàn tay chai sạn của bà chạm vào chúng. Bà Từ không có con. Chồng bà mất đã nhiều năm, để lại một mình bà giữa cánh đồng hoang vắng. Nhưng đêm ấy, nhìn hai đứa trẻ kỳ lạ trong vòng tay mình, một cảm giác dâng lên trong lòng bà. Thứ cảm giác mà bà chưa từng gọi tên, nhưng lại quen thuộc đến kỳ lạ, như thể bà đã từng ôm những đứa trẻ này từ một kiếp nào đó rất xa xôi. Nhật lớn lên nhanh như thổi, khỏe mạnh, nghịch ngợm, chân tay lúc nào cũng nóng hổi, đến mức mùa đông bà Tư chẳng cần đắp thêm chăn cho con. Cậu thích chạy nhảy ngoài đồng từ tờ mờ sáng đến khi mặt trời đứng bóng, ra rám nắng, tiếng cười vang xa đến tận đầu làng. Nguyệt thì khác hẳn. Cậu bé trầm tính, ít nói, thích ngồi bên bậc cửa nhìn sao trời mỗi tối, và chỉ thực sự vui vẻ khi màn đêm buông xuống, khi ánh trăng dọi qua khe liếp tre chiếu lên gương mặt trắng xanh của cậu. Hai anh em tuy tính khí trái ngược, nhưng lại quấn quýt nhau đến kỳ lạ. Ban ngày, Nhật kéo Nguyệt ra đồng bắt cá, trèo cây hái ổi. Dù Nguyệt vốn không thích nắng gắt, nhưng vẫn lặng lẽ đi theo, chỉ để được ở cạnh anh mình. Ban đêm, đến lượt Nguyệt kéo Nhật ra sân, chỉ lên bầu trời đầy sao, kể cho anh nghe những câu chuyện tưởng tượng về những vì tinh tú xa xôi. Và Nhật, dù buồn ngủ díu mắt, vẫn gắng thức để nghe em mình nói, bởi cậu biết đó là những khoảnh khắc hiếm hoi Nguyệt chịu mở lòng. Anh Nhật này, có lần Nguyệt hỏi, giọng khẽ như gió, nếu một ngày em không còn ở cạnh anh nữa thì sao? Nhật bật cười, xoa đầu em. Ngốc à, anh em mình sinh ra đã dính lấy nhau như bóng với hình, làm sao mà xa được. Nhưng Nguyệt không cười theo. Cậu chỉ lặng lẽ nhìn lên bầu trời đêm, như thể đã linh cảm được một điều gì đó mà chính cậu cũng không thể gọi thành lời. Một nỗi bất an mơ hồ cứ trở đi trở lại mỗi khi trăng khuyết dần rồi lại tròn. Bà Từ nhìn hai con lớn lên từng ngày với một niềm hạnh phúc lặng lẽ. Nhưng đôi khi, giữa đêm khuya thanh vắng, bà lại giật mình tỉnh giấc bởi những giấc mơ kỳ lạ. Giấc mơ về một tòa lâu đài mây trắng, về một vành sáng chói lòa mà bà không dám nhìn thẳng, về một giọng nói vang như sấm gọi tên bà bằng một cái tên khác, không phải bà Từ. Mỗi lần tỉnh dậy, bà chỉ thấy ngực mình đau nhói, và một cảm giác tội lỗi không rõ nguồn cơn cứ bám giết lấy tâm trí, như thể bà đang giấu giếm một điều gì đó quan trọng, dù bản thân bà cũng không biết đó là gì. Ít ai để ý rằng, mỗi năm vào đúng ngày hai anh em chào đời, trên đỉnh núi Tản Viên, xa xa lại xuất hiện một tảng đá lớn phủ đầy rêu phong, trên đó khắc những dòng chữ cổ mà không một ai trong vùng đọc được. Dân làng gọi đó là đá thiêng, không ai dám bén mảng tới gần, chỉ truyền tai nhau rằng phiến đá ấy đã đứng đó từ thuở khai thiên lập địa. Nhưng nếu có ai đủ can đảm lau sạch lớp rêu phong ấy, họ sẽ thấy một dòng chữ khắc sâu, mờ nhạt theo năm tháng, nhưng vẫn còn đọc được. Khi ánh sáng chạm bóng tối, một trong hai sẽ vĩnh viễn không còn. Không ai trong làng biết ý nghĩa của lời tiên tri ấy. Ngay cả bà Từ, người sống gần chân núi nhất, cũng chỉ nghe qua lời kể của các cụ già mà chưa từng một lần đích thân lên xem. Nhưng đêm đêm, có một bóng người khoác áo choàng đen vẫn lặng lẽ đứng trước phiến đá ấy. Ngón tay gầy guộc lướt qua từng nét chữ khắc sâu, đôi mắt ánh lên một tia sáng lạnh lẽo mà không một sinh linh trần thế nào từng thấy. Đó là Hắc Diệu. Từ ngày Nhật và Nguyệt bị đày xuống trần gian, vị thần sao hôm không hề rời mắt khỏi họ. Ngài âm thầm hóa thân, len lỏi giữa nhân gian dưới lốt một lão thầy bói mù, đi khắp các làng mạc, dò la tin tức, chờ đợi thời cơ. Bởi Hắc Diệu biết một điều mà cả Ngọc Hoàng lẫn hai anh em Nhật, Nguyệt đều không hề hay biết. Người đàn bà góa nuôi hai đứa trẻ ấy, bà Từ hiền lành, chất phác của cả làng, không phải một người phàm bình thường. Rất lâu trước khi trời đất còn hỗn mang, có một nữ thần mang tên Từ Vân
người từng cai quản mưa móc cho vạn vật, đã phạm phải điều cấm kỵ nhất của thiên đình, yêu một người phàm. Ngọc Hoàng nổi giận, tước bỏ toàn bộ thần lực của nàng, đày nàng xuống trần gian đầu thai kiếp này qua kiếp khác, xóa sạch mọi ký ức về thân phận thần tiên, chỉ để lại trong sâu thẳm tâm hồn nàng một nỗi trống trải không tên, thứ mà nàng vẫn mang theo qua từng kiếp sống, kể cả kiếp này, dưới cái tên bà Tử. Hắc Diệu biết rõ điều đó, và ngài cũng biết chính dòng máu thần tiên còn sót lại trong người bà Tử, dù đã bị phong ấn gần như trọn vẹn, vẫn là chiếc chìa khóa duy nhất có thể hóa giải hoặc kích hoạt lời nguyền khắc trên phiến đá thiêng kia. Đêm đó, đứng trước phiến đá dưới ánh trăng lạnh lẽo, Hắc Diệu khẽ mỉm cười. Nụ cười đầu tiên trong hàng nghìn năm, ngài thực sự cảm thấy gần với thứ mình khao khát nhất. Một bầu trời không còn ai để chia sẻ ánh sáng, chỉ còn lại bóng tối của riêng ngài, vĩnh viễn ngự trị. Nhưng càng lớn, một điều kỳ lạ càng rõ rệt hơn. Nhật không thể chịu được việc xa Nguyệt quá một canh giờ mà không thấy bồn chồn. Còn Nguyệt thì mỗi khi Nhật vắng mặt, lại đứng lặng hàng giờ bên bờ ao, nhìn xuống mặt nước như thể đang tìm kiếm một hình bóng đã mất. Dân làng bắt đầu xì xào. Hai anh em nhà bà Từ quấn nhau lạ lắm. Một mụ bán trầu nói nhỏ với hàng xóm, cứ như thể không phải tình anh em bình thường. Lời đồn ấy chưa kịp lan xa thì một buổi chiều, một ông lão mù chống gậy trúc, khoác áo choàng đen sờn rách, xuất hiện ở đầu làng, tự xưng là thầy bói đi ngang qua xin nghỉ chân. Không ai biết ông lão ấy đã đứng bao lâu trước cổng nhà bà Từ, trước khi gõ cửa. Bà chủ nhà có tướng mạo phí phàm, ông lão cất giọng khàn đục, nhưng sao ta lại thấy trong đôi mắt bà một nỗi u uất kéo dài đã rất lâu rồi. Bà Từ giật mình. Không hiểu sao câu nói ấy chạm đúng vào chỗ sâu kín nhất trong lòng bà, nơi những giấc mơ về lâu đài mây trắng vẫn âm ỉ trở về mỗi đêm. Bà mời ông lão vào nhà, rót nước, và không ngờ rằng mình vừa mở cửa cho chính kẻ đã âm mưu hủy hoại gia đình mình suốt 15 năm dòng. Hai đứa con của bà, ông lão nói, ngón tay gầy guộc gõ nhẹ lên mặt bàn gỗ. Chúng không phải con ruột của bà, phải không? Bà Từ tái mặt. Sao ông biết? Ông lão chỉ cười, một nụ cười lạnh đến mức Từ cảm thấy rùng mình dù ngoài trời vẫn nắng ấm. Ta không cần biết bằng mắt, ta biết bằng thứ mà bà cũng đang mang trong người, một dòng máu không thuộc về trần gian này. Bà Từ lùi lại, tay run run ôm lấy ngực. Ông nói gì vậy? Bà đã từng là một vị thần, ông lão thì thầm, giọng như gió luồn qua khe cửa. Một vị thần bị chính Ngọc Hoàng đày xuống đây vì dám yêu một kẻ phàm trần. Và hai đứa con bà đang nuôi, chúng cũng không phải người phàm. Chúng là con của ánh sáng, những kẻ mà một ngày nào đó sẽ phải trở về trời, bỏ lại bà một mình giữa cánh đồng này. Từng lời của ông lão như nhát dao cứa vào tim bà Từ. Bà muốn hét lên rằng đó là điều vô lý, rằng Nhật và Nguyệt là con bà, do chính tay bà nuôi lớn từ tấm bé. Nhưng sâu trong lòng, một phần nào đó của bà, phần đã ngủ quên suốt bao kiếp luân hồi, lại đang thức tỉnh và gật đầu xác nhận từng lời ông lão nói. Nếu ông nói đúng, bà Từ nghẹn ngào, vậy tôi phải làm sao để giữ các con ở lại bên tôi? Đây chính là câu hỏi mà Hắc Diệu chờ đợi suốt 15 năm trời. Ngài khẽ nheo mắt sau lớp vải tre, giấu đi niềm vui sướng đang trào dâng. Có một cách, ông lão đáp, nhưng cái giá phải trả không hề nhỏ. Bà phải giữ bí mật này tuyệt đối. Không được để hai đứa trẻ biết thân phận thật của mình. Không được để chúng biết đến lời nguyền khắc trên phiến đá trên đỉnh Tản Viên. Chỉ cần bà im lặng, chỉ cần không ai đối diện sự thật, thì ngày chúng phải trở về trời sẽ còn xa lắm. Bà Từ, vì tình yêu dành cho hai đứa con nuôi, đã gật đầu đồng ý, mà không hề biết mình vừa rơi vào một cái bẫy được giăng sẵn từ trước cả khi bà sinh ra. Từ hôm đó, mỗi khi Nhật hay Nguyệt hỏi về cha ruột, về nguồn gốc thật sự của mình, bà chỉ lảng tránh, đáp lại bằng những câu chuyện mơ hồ về một cơn lũ năm xưa cuốn trôi thuyền của cha mẹ chúng. Nhật, vốn vô tư, chấp nhận câu trả lời ấy mà không thắc mắc thêm. Nhưng Nguyệt, với trực giác nhạy bén hơn hẳn anh mình,
bắt đầu cảm nhận được một khoảng cách vô hình đang len lỏi vào giữa cậu và người mẹ nuôi. Một sự né tránh trong ánh mắt bà mỗi khi cậu hỏi quá sâu. Mẹ có điều gì giấu con phải không? Một đêm, Nguyệt hỏi thẳng, ánh mắt nhìn xoáy vào bà Từ dưới ánh đèn dầu le lói. Bà Từ cứng người, tay run run làm rơi cả chiếc bát đang cầm. Con nói gì vậy? Mẹ làm gì có gì giấu con? Nhưng giọng bà run rẩy đến mức ngay cả một đứa trẻ cũng nhận ra sự dối trá. Nguyệt không truy vấn thêm, chỉ lặng lẽ đứng dậy bước ra sân, ngước nhìn vầng trăng khuyết treo lơ lửng trên bầu trời đêm. Và trong lòng cậu, nỗi bất an từ thuở nhỏ giờ đã lớn dần thành một khối nặng trĩu không tên. Trong khi đó, Hắc Diệu không chỉ dừng lại ở việc gieo rắc nghi ngờ nơi trần thế. Ngài quay trở lại thiên đình dưới lốt một vị thần trung thành, quỳ trước Ngọc Hoàng, tấu trình những điều đã bị bóp méo hoàn toàn khỏi sự thật. Bẩm Ngọc Hoàng, Hắc Diệu cúi đầu, giọng đầy vẻ lo lắng giả tạo. Thần vừa từ hạ giới trở về, phát hiện một điều hết sức bất kính. Hai vị hoàng tử Nhật và Nguyệt nơi trần gian đã nảy sinh một thứ tình cảm vượt quá giới hạn của tình anh em. Một thứ tình yêu cấm kỵ, có thể làm lay chuyển cả trật tự âm dương của trời đất. Ngọc Hoàng sững người trên ngai vàng. Ngươi nói gì? Có bằng chứng gì không? Hắc Diệu, với sự tính toán tỉ mỉ đã chuẩn bị suốt 15 năm, dâng lên những bằng chứng được ngụy tạo khéo léo. Những lời đồn thổi nơi làng quê bị thổi phồng, những khoảnh khắc quấn quýt hồn nhiên giữa hai anh em bị diễn giải theo một chiều hướng hoàn toàn khác. Nếu để mặc, Hắc Diệu tiếp tục, giọng trầm xuống đầy vẻ ưu tư. Chuyện này lan ra, e rằng sẽ ảnh hưởng đến uy nghiêm của cả thiên đình. Và tệ hơn, nó có thể phá vỡ sự cân bằng giữa ánh sáng và bóng tối vốn đã được thiết lập từ thuở khai thiên. Ngọc Hoàng trầm ngâm hồi lâu. Ngài vốn yêu thương hai đứa con của ánh sáng hơn bất kỳ ai. Nhưng lời tấu của Hắc Diệu lại chạm đúng vào nỗi lo canh cánh trong lòng ngài. Từ ngày định đoạt số phận chúng, nỗi lo về sự cân bằng của trật tự vũ trụ. Được, Ngọc Hoàng cuối cùng phán, truyền lệnh triệu hồi Nhật và Nguyệt về thiên đình. Ta sẽ tự mình phân xử. Hắc Diệu cúi đầu lui ra, và chỉ khi bước ra khỏi tầm mắt của Ngọc Hoàng, ngài mới để lộ một nụ cười đắc thắng. Bởi đây chính xác là điều ngài mong muốn suốt bao thiên niên kỷ. Đưa cả hai anh em vào chung một thời khắc, chung một không gian, để lời nguyền trên phiến đá thiêng buộc phải ứng nghiệm. Lệnh triệu hồi được truyền xuống trần gian dưới hình dạng một luồng ánh sáng kỳ lạ, giáng xuống ngay giữa sân nhà bà Từ vào một đêm trăng tròn. Nhật và Nguyệt bàng hoàng nhìn luồng sáng ấy, hóa thành một sứ giả thiên đình, mặc xiêm y trắng toát, tay cầm một cuộn chiếu chỉ bằng vàng ròng. Nhật Nguyệt, sứ giả cất giọng vang như chuông ngân. Theo lệnh Ngọc Hoàng, hai vị phải trở về thiên đình ngay lập tức để chịu sự phán xét. Cả hai đứng chết lặng. Phán xét gì? Nhật hỏi, giọng đầy hoang mang. Chúng tôi là ai mà phải chịu phán xét của Ngọc Hoàng? Sứ giả không đáp, chỉ đưa mắt nhìn về phía bà Từ đang đứng nép sau cánh cửa. Gương mặt bà trắng bệch như không còn giọt máu. Nguyệt nhìn theo ánh mắt ấy, và trong khoảnh khắc đó, mọi mảnh ghép rời rạc suốt 15 năm qua bỗng chốc ghép lại thành một bức tranh hoàn chỉnh trong đầu cậu. Mẹ! Nguyệt quay sang bà Từ, giọng run lên vì một cảm xúc hỗn độn giữa sợ hãi và phẫn nộ. Mẹ biết chuyện này từ trước phải không? Mẹ biết chúng con không phải người thường. Bà Từ quỵ xuống nền đất, hai tay ôm mặt, tiếng khóc nghẹn ngào bật ra không kìm được. Mẹ xin lỗi. Mẹ xin lỗi các con. Vậy tại sao mẹ không nói cho chúng con biết? Nhật cũng lên tiếng, lần đầu tiên trong đời cậu cảm thấy nền đất dưới chân mình như đang sụp đổ. Bà Từ ngước lên, đôi mắt đẫm lệ nhìn thẳng vào hai đứa con mà bà đã nuôi nấng suốt 15 năm bằng cả trái tim mình. Vì mẹ sợ, bà thều thào. Mẹ sợ nếu các con biết sự thật, các con sẽ rời xa mẹ ngay lập tức. Mẹ chỉ muốn giữ các con bên mình thêm một ngày, dù chỉ một ngày thôi cũng được. Nhật quay sang Nguyệt, ánh mắt hoang mang tìm kiếm một điểm tựa. Nhưng Nguyệt không nhìn anh. Cậu chỉ đăm đăm nhìn bà Từ, giọng lạnh hơn bao giờ hết. Còn điều gì nữa? Mẹ chưa nói cho chúng con biết.
Nói hết đi, ngay bây giờ. Bà Từ nghẹn ngào, biết rằng đã đến lúc không thể giấu thêm được nữa. Trên đỉnh Tản Viên, bà nói, giọng run rẩy như lá cây trước gió. Có một phiến đá khắc lời tiên tri cổ xưa. Người ta gọi đó là đá thiêng. Mẹ chưa từng đọc được nó, nhưng có người từng nói với mẹ rằng lời tiên tri ấy liên quan đến số phận của hai con. Người đó là ai? Nhật hỏi gấp. Một ông lão thầy bói mù, bà Từ đáp. Ông ta đến đây cách nay không lâu, nói cho mẹ biết về thân phận thật của các con và khuyên mẹ im lặng. Nghe đến đây, sứ giả thiên đình bỗng cau mày. Một linh cảm bất an thoáng qua trong ánh mắt thần thánh của người. Ông lão đó, sứ giả hỏi, có phải khoác áo choàng đen, chống gậy trúc và luôn giấu đôi mắt sau một dải vải? Bà Từ giật mình gật đầu. Gương mặt sứ giả thoáng biến sắc, nhưng người chỉ lắc đầu, không nói thêm, như thể vừa nhận ra một điều gì đó quá lớn lao để có thể thốt lên ngay lúc này. Chúng ta phải đi ngay, sứ giả giục, giọng gấp gáp hơn trước. Nhật và Nguyệt quay sang nhìn bà Từ lần cuối. Nhật, dù lòng ngổn ngang trăm mối, vẫn không kìm được bước tới ôm lấy người mẹ đã nuôi mình 15 năm. Dù mẹ có là ai, dù con có là ai, cậu nói, giọng nghẹn lại, mẹ vẫn luôn là mẹ của con. Nguyệt đứng lặng một lúc lâu, rồi cuối cùng cũng bước tới, nhưng chỉ khẽ cúi đầu, không ôm, ánh mắt vẫn còn vương một nỗi tổn thương chưa thể nguôi ngoai. Con sẽ trở lại, cậu chỉ nói vậy, rồi quay lưng bước theo sứ giả, để lại bà Từ quỵ gối giữa sân, tiếng khóc vỡ òa theo luồng ánh sáng đang cuốn hai con bà lên trời cao. Chuyến đi từ trần gian lên thiên đình không đơn thuần chỉ là một khoảng cách không gian, nó là một hành trình xuyên qua ranh giới giữa hai cõi tồn tại. Nhật và Nguyệt bước qua cây cầu vồng 7 sắc bắc ngang sông Ngân. Thứ ánh sáng lóng lánh dưới chân họ khiến cả hai chợt nhớ lại một cảm giác quen thuộc từ rất lâu, như thể cơ thể họ đang dần nhớ ra bản chất thật sự của mình. Nhật cảm thấy sức nóng trong lồng ngực mình bùng lên dữ dội hơn bao giờ hết. Ánh sáng từ làn da cậu bắt đầu chói lòa đến mức Nguyệt phải nheo mắt lại. Nguyệt cũng cảm nhận được một luồng khí mát lạnh lan tỏa khắp cơ thể. Và trong bóng tối nơi cửa thiên đình hiện ra trước mắt, cậu bắt đầu phát ra một thứ ánh sáng dịu nhẹ như ánh trăng rằm. Cổng thiên đình mở ra, mây ngũ sắc cuộn trào như sóng biển. Trước mắt hai anh em là một cung điện nguy nga chưa từng thấy trong bất kỳ giấc mơ nào, với những cột trụ bằng ngọc bích, mái ngói lát bằng ánh sao, và ở chính giữa, trên ngai vàng cao vời vợi, Ngọc Hoàng ngồi đó, ánh mắt vừa nghiêm nghị, vừa chan chứa một nỗi xót xa khó tả. Các con, Ngọc Hoàng cất tiếng, giọng vang khắp cửu trùng, cuối cùng cũng đã trở về. Nhật và Nguyệt quỳ xuống trước ngai vàng, lòng ngổn ngang câu hỏi. Nhưng trước khi họ kịp lên tiếng, từ hàng ngũ chư thần đứng hai bên, Hắc Diệu bước ra, quỳ gối, giọng đầy vẻ đau xót giả tạo. Bẩm Ngọc Hoàng, đây chính là hai vị hoàng tử mà thần đã tấu trình. Xin Ngọc Hoàng minh xét, để tránh họa loạn luân thường đạo lý, làm lung lay cả trật tự trời đất. Nhật sững sờ. Loạn luân thường đạo lý? Ngươi nói gì vậy? Nguyệt cũng quay phát lại, ánh mắt lần đầu tiên lộ rõ sự phẫn nộ. Ông là ai mà dám vu khống chúng tôi như vậy? Ngọc Hoàng giơ tay ra hiệu im lặng. Các con, ngài nói, giọng trầm xuống, có tin đồn rằng tình cảm giữa hai con đã vượt quá giới hạn của tình anh em. Ta triệu các con về đây không phải để trừng phạt, mà để tìm hiểu sự thật. Nhật và Nguyệt nhìn nhau. Trong khoảnh khắc ấy, cả hai chợt nhận ra, lần đầu tiên sau 15 năm, họ chưa từng thực sự nhìn thẳng vào mắt nhau dưới ánh sáng ban ngày như thế này. Bởi một nỗi ngại ngùng mơ hồ nào đó luôn khiến họ tránh né. Và trong ánh mắt ấy, cả hai đều thấy một sự thật mà bấy lâu nay họ chưa dám thừa nhận. Tình cảm họ dành cho nhau chưa bao giờ đơn thuần, chỉ là tình anh em. Con, Nhật lên tiếng trước, giọng run rẩy. Con không biết phải gọi tên thứ tình cảm này là gì. Nhưng con biết, mỗi khắc xa Nguyệt, lòng con trống rỗng đến mức không thể chịu nổi. Cả thiên đình chấn động trước lời thú nhận ấy. Nguyệt nhắm mắt lại, một giọt nước mắt lan dài. Con cũng vậy, cậu thì thầm.
Nhưng con luôn sợ rằng thứ tình cảm này là một tội lỗi mà con không được phép mang theo. Hắc Diệu đứng từ xa quan sát, khẽ mỉm cười trong lòng. Mọi việc đang diễn ra đúng như ngài tính toán, không cần phải bịa đặt gì thêm. Chính lời thú nhận chân thành của hai anh em đã trở thành bằng chứng hoàn hảo nhất cho âm mưu của ngài. Bẩm Ngọc Hoàng, Hắc Diệu tiếp tục dẫn tới. Chính miệng họ đã thừa nhận. Nếu Ngọc Hoàng không xử lý dứt khoát, e rằng cả thiên đình sẽ mất đi sự tôn nghiêm vốn có. Ngọc Hoàng im lặng hồi lâu. Gương mặt ngài chịu nặng một nỗi đau mà chỉ có bậc làm cha mới thấu hiểu. Nỗi đau khi phải phán xét chính những đứa con mình từng yêu thương nhất. Nếu chuyện này là thật, Ngọc Hoàng cuối cùng cất lời, giọng nặng nề như đá tảng. Ta buộc phải đưa ra một phán quyết mà có lẽ sẽ khiến tất cả các con phải hối hận suốt đời. Bầu không khí trong đại điện thiên đình bỗng chốc lặng đi, như thể chính thời gian cũng ngừng trôi, chờ đợi lời phán quyết định mệnh sắp được thốt ra từ đấng tối cao ngự trên cửu trùng. Nhưng trước khi Ngọc Hoàng kịp thốt ra phán quyết, một tiếng động vang lên từ phía cổng thiên đình. Tiếng bước chân vội vã của một vị thần đang lao tới, áo choàng bay phần phật. Đó chính là sứ giả đã đưa Nhật và Nguyệt lên trời, người vừa rời đi tra xét một điều gì đó ngay sau khi nghe bà Từ miêu tả về ông lão thầy bói mù. Khoan đã, bẩm Ngọc Hoàng. Sứ giả quỳ sụp xuống, thở hổn hển. Thần vừa tra ra một sự thật kinh hoàng, kẻ đứng sau mọi chuyện này không ai khác chính là... Người ngước lên, ánh mắt nhìn thẳng vào Hắc Diệu đang đứng lặng giữa đại điện. Chính là thần Hắc Diệu. Cả đại điện xôn xao. Hắc Diệu vẫn đứng yên, gương mặt không đổi sắc, nhưng đôi mắt sau lớp vải tre đã ánh lên một tia lạnh lẽo. Ngươi có bằng chứng gì mà dám vu khống ta? Hắc Diệu cất giọng, lần đầu tiên để lộ chút giận dữ thật sự. Sứ giả đứng dậy, rút từ trong tay áo ra một mảnh lụa cũ kỹ. Đây là lời khai của các vị thần canh giữ đỉnh Tản Viên. Họ đã thấy một bóng người khoác áo choàng đen, tự xưng thầy bói, lui tới nhà bà Từ suốt nhiều tháng qua, và cũng chính bóng người ấy thường xuyên đứng trước phiến đá thiêng vào những đêm trăng khuyết. Ngọc Hoàng đứng phát dậy từ ngai vàng, ánh mắt như sấm sét quét qua Hắc Diệu. Hắc Diệu, ngươi có gì để biện minh? Trong khoảnh khắc ấy, Hắc Diệu nhận ra mọi toan tính bấy lâu đã bị lật tẩy quá sớm, nhưng ngài không phải kẻ dễ dàng chịu thua. Một nụ cười lạnh lẽo, tàn nhẫn hiện lên trên gương mặt vốn luôn giấu kín cảm xúc. Đúng vậy, Hắc Diệu thừa nhận, giọng bỗng trở nên rành mạch và đầy khinh miệt. Ta đã dàn dựng tất cả, nhưng các người có bao giờ tự hỏi, tại sao suốt hàng nghìn năm ta, kẻ sinh ra trước cả hai đứa trẻ này, lại chỉ được ban cho một ánh sao mờ nhạt lúc chiều tà, trong khi chúng được ban cho cả mặt trời rực rỡ và mặt trăng dịu êm? Ngọc Hoàng cau mày. Ngươi dám oán trách sự sắp đặt của ta? Ta không oán trách, Hắc Diệu đáp, giọng gằn từng chữ. Ta chỉ đòi lại thứ đáng lẽ thuộc về ta. Bầu trời này lẽ ra phải có chỗ đứng cho bóng tối, được tôn vinh ngang hàng với ánh sáng. Không phải chỉ là một vệt sáng lẻ loi bị lãng quên mỗi khi hoàng hôn buông xuống. Nhật và Nguyệt đứng chết lặng, lần đầu tiên hiểu ra toàn bộ sự thật. Mọi đau khổ họ trải qua, mọi bí mật bà Từ phải giấu kín, tất cả chỉ là quân cờ trong ván bài của một vị thần khao khát quyền lực. Ngươi đã lợi dụng người mẹ nuôi của chúng ta. Nhật cầm lên, nắm tay siết chặt đến mức ánh sáng từ cơ thể cậu bùng lên dữ dội. Ngươi đã khiến bà ấy phải sống trong sợ hãi suốt 15 năm chỉ để phục vụ cho tham vọng của ngươi. Hắc Diệu chỉ nhún vai. Bà ta chỉ là một công cụ cần thiết, cũng như phiến đá trên đỉnh Tản Viên kia. Một lời nguyền cổ xưa mà không ai trong các người từng thực sự hiểu rõ ý nghĩa. Ngọc Hoàng trầm giọng. Nói rõ đi, lời nguyền đó có ý nghĩa gì? Hắc Diệu ngước nhìn lên trần điện thiên đình, nơi những vì sao lấp lánh, như đang chứng kiến mọi lời ngài sắp thốt ra. Từ thuở khai thiên, ánh sáng và bóng tối vốn được sinh ra để cân bằng lẫn nhau. Nhưng khi Ngọc Hoàng tạo ra hai đứa trẻ này từ cùng một giọt sáng nguyên sơ, người đã vô tình phá vỡ sự cân bằng ấy. Bởi giờ đây có đến hai nguồn sáng,
mà không hề có nguồn tối nào tương xứng để đối trọng. Lời tiên tri khắc trên đá không phải một lời nguyền ngẫu nhiên, Hắc Diệu tiếp tục, mà là một quy luật tất yếu của trời đất. Nếu ánh sáng và bóng tối, hay chính xác hơn, nếu nhật và nguyệt, từng một lần đối diện nhau trọn vẹn, thì sự cân bằng vũ trụ sẽ buộc phải tự điều chỉnh, và một trong hai người sẽ bị xóa bỏ hoàn toàn khỏi sự tồn tại, nhường chỗ cho ta bước vào khoảng trống ấy. Cả đại điện lặng đi. Nguyệt run rẩy nắm lấy tay Nhật, lần đầu tiên trong nhiều năm không còn ngại ngùng né tránh. Vậy ra, Nguyệt thì thầm, giọng nghẹn lại. Suốt đời này, chúng ta không bao giờ được phép thực sự ở bên nhau, không phải vì luân thường đạo lý, mà vì chính sự tồn tại của chúng ta sẽ hủy diệt lẫn nhau. Không ai trả lời câu hỏi ấy, bởi chính sự im lặng đã là câu trả lời đau đớn nhất. Nhưng, Hắc Diệu nói tiếp, giọng đầy vẻ mãn nguyện, ta không cần phải chờ định mệnh tự vận hành, ta có thể đẩy nhanh nó. Nói đoạn, Hắc Diệu vung tay, một luồng khí đen tuyền tỏa ra từ lòng bàn tay ngài, cuộn xoáy thành một cơn lốc bóng tối bao trùm cả đại điện. Đây là nghi lễ mà ta đã chuẩn bị từ khi phiến đá thiêng còn chưa hình thành. Hắc Diệu gằn giọng, một nghi lễ buộc ánh sáng phải đối diện trọn vẹn với bóng tối, và ta sẽ là kẻ đứng giữa, hấp thụ toàn bộ năng lượng được giải phóng khi một trong hai người biến mất. Ngọc Hoàng đứng bật dậy, quát lớn, Hắc Diệu, ngươi dám làm loạn giữa thiên đình. Nhưng đã quá muộn. Luồng khí đen từ tay Hắc Diệu đã bao trùm lấy Nhật và Nguyệt, đẩy họ xích lại gần nhau đến mức không thể tránh né. Và trong khoảnh khắc kinh hoàng ấy, ánh sáng rực rỡ từ Nhật và ánh sáng dịu êm từ Nguyệt lần đầu tiên trong lịch sử chạm vào nhau trọn vẹn. Một tiếng nổ câm lặng vang lên khắp 9 tầng mây. Cả bầu trời, cả trần gian bên dưới trong khoảnh khắc ấy chìm vào một bóng tối kỳ lạ. Chính là lần nhật thực đầu tiên trong lịch sử vũ trụ, khoảnh khắc mà hàng nghìn năm sau, con người vẫn còn kinh hãi mỗi khi nó lặp lại. Dưới trần gian, bà Từ đang quỳ khóc giữa sân bỗng ngước nhìn lên, thấy bầu trời tối sầm lại giữa ban ngày. Và trái tim bà, dù đã mất đi phần lớn ký ức thần tiên, vẫn quặn thắt một nỗi đau không tên. Trong lòng cơn lốc bóng tối, Nhật và Nguyệt đứng đối diện nhau. Lần đầu tiên và có lẽ là lần cuối cùng nhìn thẳng vào mắt nhau dưới hình hài thần thánh trọn vẹn của chính mình. Ánh sáng từ hai người hòa vào nhau, tạo thành một vầng hào quang chói lòa chưa từng có. Và trong khoảnh khắc ngắn ngủi ấy, cả hai cảm nhận được trọn vẹn tình cảm mà bấy lâu nay họ không dám gọi tên. Không phải tình anh em, mà là một sự gắn kết định mệnh vượt lên trên mọi ranh giới của trời đất. Nếu đây là lần cuối, Nguyệt thì thầm, nước mắt hòa lẫn trong ánh sáng bạc tỏa ra từ cơ thể mình. Em muốn anh biết, dù chuyện gì xảy ra, em chưa từng hối hận vì đã yêu thương anh theo cách này. Nhật siết chặt tay em, ánh sáng từ cơ thể cậu bùng lên như muốn bảo vệ Nguyệt khỏi cơn lốc đang cuộn xoáy xung quanh. Anh sẽ không để chuyện đó xảy ra, cậu gằn giọng. Anh thà biến mất còn hơn nhìn em bị xóa bỏ. Giữa lúc cơn lốc bóng tối của Hắc Diệu sắp đạt đến đỉnh điểm, chuẩn bị hấp thụ năng lượng từ sự xóa bỏ sắp xảy ra, một luồng ánh sáng khác, không phải ánh sáng của Nhật hay Nguyệt, bất ngờ xuất hiện, xé toạc cơn lốc đen từ giữa đại điện. Đó là bà Từ, nhưng không phải bà Từ của trần gian nữa, mà là hình hài thật sự của nữ thần Từ Vân, người đã bị Ngọc Hoàng đày xuống trần gian hàng nghìn năm trước, giờ đây đã tự mình vượt qua sông Ngân, đánh thức phần huyết mạch thần tiên còn sót lại trong cơ thể mình chỉ bằng ý chí của một người mẹ không muốn mất con. Hắc Diệu quay phát lại, lần đầu tiên để lộ sự hoảng loạn thật sự. Ngươi không còn quyền năng để can thiệp vào nghi lễ này. Có lẽ ta không còn đủ sức mạnh để phá vỡ hoàn toàn nghi lễ của ngươi. Từ Vân đáp, tiến từng bước về phía cơn lốc bóng tối đang giam giữ hai con mình. Nhưng ta còn đủ để chuộc lại lỗi lầm của chính mình. Lỗi lầm vì đã im lặng quá lâu. Bà giơ hai tay lên, ánh sáng bạc từ cơ thể bà cuộn thành một vòng tròn bảo hộ bao quanh Nhật và Nguyệt, chặn đứng luồng khí đen đang siết chặt lấy hai người. Hắc Diệu, Từ Vân nói,
Giọng vang lên đầy uy nghiêm của một nữ thần thực thụ dù đã bao kiếp bị lãng quên. Ngươi nói lời tiên tri là quy luật tất yếu. Nhưng ngươi quên rằng quy luật nào cũng có thể được viết lại nếu có đủ một sự hy sinh xứng đáng. Ngọc Hoàng bước xuống khỏi ngai vàng, tiến lại gần. Từ Vân, ngươi định làm gì? Con xin Ngọc Hoàng cho phép. Từ Vân quỳ xuống, dù toàn thân đang run rẩy vì phải gồng sức chống lại nghi lễ hắc ám của Hắc Diệu. Dùng toàn bộ phần huyết mạch thần tiên còn sót lại trong con để phong ấn vĩnh viễn Hắc Diệu, chấm dứt tham vọng của hắn. Nhưng cái giá phải trả, con biết rõ. Con sẽ mất đi hoàn toàn ký ức về hai đứa con mình, và có lẽ cả sinh mệnh thần tiên cuối cùng còn sót lại. Mẹ! Không được! Nhật hét lên từ trong vòng ánh sáng, cố vùng vẫy nhưng không thể thoát khỏi nghi lễ đang trói buộc mình. Con không thể để mẹ hy sinh vì chúng con lần nữa. Nguyệt cũng gào lên, nước mắt giàn giụa. Mẹ đã hy sinh cả cuộc đời để nuôi chúng con, mẹ không cần phải hy sinh thêm điều gì nữa. Từ Vân quay lại nhìn hai con, nụ cười hiền từ quen thuộc của bà Từ nơi trần gian hiện lên giữa gương mặt thần thánh đầy quyền uy. Các con, bà nói, giọng dịu dàng nhưng không hề lay chuyển. Làm mẹ, chưa bao giờ là một sự hy sinh. Đó là lựa chọn duy nhất mẹ muốn làm, dù có phải trả giá bằng cả sinh mệnh. Ngọc Hoàng đứng lặng, đôi mắt ngài đấng cai quản cả cửu trùng thiên, lần đầu ánh lên một giọt lệ. Từ Vân, ngươi đã chuộc đủ tội của mình từ hàng nghìn năm trước rồi. Ngươi không cần phải. Xin Ngọc Hoàng cho phép. Từ Vân ngắt lời, giọng kiên quyết hơn bao giờ hết. Đây là lựa chọn của con, không phải là hình phạt của người. Ngọc Hoàng nhắm mắt lại một khoảnh khắc, rồi khẽ gật đầu. Từ Vân quay về phía cơn lốc bóng tối của Hắc Diệu. Hai tay chắp lại, ánh sáng bạc từ cơ thể bà bùng lên dữ dội, phủ trùm lấy toàn bộ đại điện. Hắc Diệu gào lên trong cơn thịnh nộ. Ngươi không thể ngăn cản định mệnh. Ta đã chờ đợi hàng nghìn năm cho khoảnh khắc này. Định mệnh không phải một bức tường không thể phá vỡ, Từ Vân đáp, mà là một dòng sông có thể được khơi lại dòng chảy, bằng tình yêu nếu cần thiết. Luồng ánh sáng bạc từ Từ Vân cuộn xoáy quanh Hắc Diệu, siết chặt dần cơn lốc đen của ngài lại thành một khối cầu nhỏ dần, nhỏ dần. Hắc Diệu vùng vẫy, gào thét, những lời nguyền rủa vang vọng khắp đại điện. Nhưng sức mạnh của một tình mẫu tử chân thành, hòa quyện cùng huyết mạch thần tiên cổ xưa, mạnh mẽ hơn bất kỳ tham vọng nào. Ta phong ấn ngươi, Từ Vân nói, giọng vang vọng như một lời thề thiêng liêng. Vĩnh viễn nơi một vì sao mờ nhạt lúc chiều tà. Nơi ngươi từng đứng, nhìn ánh sáng của người khác tỏa dạng và học lấy điều mà ngươi chưa từng học được, sự chấp nhận. Một tiếng thét cuối cùng vang lên, rồi Hắc Diệu tan biến thành một luồng khói đen mỏng, bị hút vào một điểm sáng nhỏ nơi góc xa của bầu trời, hóa thành sao hôm, mãi mãi chỉ le lói mỗi khi chiều tà buông xuống, không bao giờ còn có thể ngóc đầu tranh giành ánh sáng của nhật và nguyệt nữa. Cơn lốc bóng tối tan biến, vòng ánh sáng bảo hộ quanh nhật và nguyệt cũng dần nhạt đi, để lộ ra hai người đang ôm chặt lấy nhau, run rẩy nhưng còn nguyên vẹn. Nhưng khi cả hai quay lại tìm Từ Vân, họ chỉ thấy bà đang quỳ gục giữa đại điện. Ánh sáng bạc từ cơ thể bà đã tắt gần hết, chỉ còn le lói như một ngọn nến sắp tàn. Mẹ! Cả hai lao tới, đỡ lấy bà. Từ Vân ngước nhìn hai con, đôi mắt bà đã bắt đầu mờ đi, nhưng nụ cười trên môi bà vẫn ấm áp như những đêm bà từng ngồi kể chuyện cho hai đứa trẻ nghe bên bậc cửa nhà tranh. Các con, bà thì thầm, giọng yếu dần. Mẹ thấy hai gương mặt quen lắm, nhưng mẹ không nhớ nổi. Tên các con là gì? Nhật siết chặt tay mẹ, nước mắt rơi lã chã. Mẹ, con là Nhật, đây là Nguyệt. Mẹ đã nuôi chúng con từ khi còn nằm trong thúng tre. Nhưng Từ Vân chỉ lắc đầu nhẹ, ánh mắt dần trở nên xa xăm, như đang nhìn vào một khoảng không chẳng còn ký ức nào neo giữ. Ta xin lỗi, bà nói. Giọng giờ đã mang âm sắc của một vị thần xa lạ, hoàn toàn với bà từ ngày nào. Ta không còn nhớ được nữa rồi. Nhưng ta biết, dù ta có quên, trái tim ta vẫn luôn dành một chỗ trống đau đáu cho hai gương mặt này. Ngọc Hoàng bước tới, đặt tay lên vai Từ Vân. Ánh mắt ngài giờ đây chan chứa một nỗi ân hận muộn màng.
Từ Vân, cái giá ngươi phải trả quá lớn. Không, Từ Vân đáp, giọng dù yếu ớt nhưng vẫn vững vàng. Cái giá này con vui lòng trả. Chỉ xin Ngọc Hoàng một điều, hãy để con trở về trần gian, sống nốt những ngày còn lại như một người phàm bình thường. Dù không nhớ, con vẫn muốn được nhìn thấy bầu trời nơi các con ngự trị, dù chỉ là một bà lão vô danh ngước nhìn lên cao. Ngọc Hoàng im lặng hồi lâu, rồi gật đầu, một quyết định nặng nề nhất mà ngài từng phải đưa ra. Được, ngươi sẽ trở về trần gian, sống trọn kiếp người còn lại trong bình yên. Và trong khoảnh khắc ấy, giữa đại điện ngập tràn ánh sáng vừa được cứu rỗi, Nhật và Nguyệt hiểu rằng họ vừa chứng kiến hành động vĩ đại nhất của tình yêu. Một tình yêu sẵn sàng đánh đổi cả ký ức của chính mình, chỉ để những đứa con mình thương yêu được sống. Nhật siết chặt tay Nguyệt, lòng đầy lo sợ. Vậy, chúng con phải làm sao? Ngọc Hoàng nhìn hai đứa con mình với ánh mắt vừa đau xót, vừa kiên quyết. Từ nay, con Nhật sẽ cai quản ánh sáng ban ngày, mang tên mặt trời. Còn con Nguyệt sẽ cai quản màn đêm, mang tên mặt trăng. Hai con sẽ luân phiên nhau trên bầu trời. Khi con này xuất hiện, con kia phải lui về. Đây không phải là hình phạt, mà là cách duy nhất để bảo vệ cả hai con khỏi lời tiên tri. Nguyệt cúi đầu, giọng nghẹn ngào. Vậy có nghĩa là chúng con sẽ không bao giờ được ở cạnh nhau nữa sao? Ngọc Hoàng im lặng một lúc lâu. Ánh mắt ngài dịu lại, không hẳn là không bao giờ. Ngài nói, có những khoảnh khắc hiếm hoi khi quỹ đạo trời đất xoay vần đến một điểm đặc biệt. Hai con sẽ được phép nhìn thấy nhau trong chốc lát. Chính là những lần nhật thực mà người trần gian vẫn kinh hãi gọi tên. Đó không phải điểm gở, mà là khoảnh khắc duy nhất lời nguyền tạm thời nới lỏng, để hai con được đối diện nhau, dù chỉ trong một khắc ngắn ngủi. Nhật ngước nhìn em trai. Không, ngước nhìn người mà cậu đã yêu thương theo một cách vượt xa mọi định nghĩa suốt 15 năm qua. Ánh mắt tràn đầy một nỗi buồn dịu dàng đã chấp nhận số phận. Nếu đây là cách duy nhất để bảo vệ em, cậu nói, anh sẽ chấp nhận. Dù mỗi ngày không được nhìn thấy em, anh vẫn sẽ mang ánh sáng của mình chiếu rọi xuống nơi em từng đứng, như một lời nhắn rằng anh luôn nhớ về em. Nguyệt gật đầu, nước mắt lấp lánh dưới ánh sáng dịu dàng đang dần bao phủ lấy cơ thể mình. Và em sẽ luôn dõi theo anh mỗi đêm, dù chỉ bằng ánh sáng phản chiếu từ chính anh. Bởi ánh trăng, suy cho cùng, cũng chỉ là ánh mặt trời được em giữ lại, mang theo qua màn đêm, để không ai phải sợ hãi bóng tối hoàn toàn. Ngọc Hoàng nhìn hai con, lòng trĩu nặng nhưng cũng ấm áp lạ thường trước sự chấp nhận đầy trưởng thành ấy. Từ hôm nay, ngài phán, Nhật sẽ hóa thân thành mặt trời, mang ánh sáng rực rỡ sưởi ấm vạn vật ban ngày. Nguyệt sẽ hóa thân thành mặt trăng, mang ánh sáng dịu dàng soi lối cho lữ khách trong đêm tối. Cả hai sẽ mãi mãi luân phiên, không bao giờ đối diện trọn vẹn, trừ những khắc nhật thực hiếm hoi mà thiên đình sẽ gọi là khắc trùng phùng. Một luồng ánh sáng chói lòa bao trùm lấy Nhật, biến cậu thành một quả cầu lửa rực rỡ, từ từ bay lên vị trí cao nhất của bầu trời, tỏa ánh sáng ấm áp xuống khắp muôn nơi. Cùng lúc đó, một luồng ánh sáng bạc dịu dàng bao trùm lấy Nguyệt, biến cậu thành một vầng trăng sáng trong, lặng lẽ di chuyển theo quỹ đạo riêng của mình, không bao giờ chạm mặt anh trai, chỉ có thể dõi theo từ xa qua ánh sáng phản chiếu. Dưới trần gian, Từ Vân giờ đây đã trở lại là bà Từ, không còn ký ức gì về hai đứa con thần tiên của mình. Tỉnh dậy giữa cánh đồng lúa, không hiểu vì sao mình lại nằm đó, không hiểu vì sao căn nhà tranh của mình bỗng trống trải đến kỳ lạ. Bà đứng dậy, phủi bụi trên vạt áo nâu, bước vào nhà. Và trong khoảnh khắc, nhìn thấy hai chiếc chiếu nhỏ đặt cạnh nhau nơi góc nhà. Chiếu mà Nhật và Nguyệt từng ngủ suốt 15 năm. Một nỗi buồn không tên bỗng dâng lên trong lòng bà, dù bà không thể lý giải vì sao. Những năm tháng sau đó, bà Từ sống lặng lẽ một mình giữa cánh đồng, nhưng dân làng để ý thấy một điều kỳ lạ. Mỗi buổi sáng, khi mặt trời vừa ló dạng, bà luôn ra sân đứng lặng nhìn về phía đông, tay đặt lên ngực như đang cảm nhận một hơi ấm quen thuộc. Và mỗi tối, khi trăng lên, bà lại ngồi bên bậc cửa,
mắt dõi theo ánh trăng dịu dàng, đôi khi khẽ mỉm cười mà không hiểu vì sao nụ cười ấy lại xuất hiện. Trên bầu trời cao, Nhật, giờ là thần mặt trời, mỗi sáng thức dậy đều nhớ về người mẹ đã nuôi mình, và cậu luôn cố ý để những tia nắng đầu tiên trong ngày dọi thẳng vào mái nhà tranh nơi bà Từ đang sống, như một lời chào không lời, mà chỉ có trái tim người mẹ mới cảm nhận được. Nguyệt, giờ là thần mặt trăng, cũng vậy. Mỗi đêm đều hướng ánh sáng dịu dàng nhất của mình về phía cánh đồng nhỏ ấy, nơi người mẹ không còn nhớ tên con mình vẫn đang ngồi đó, lặng lẽ chờ đợi một điều gì đó mà bà không thể gọi tên. Nếu bạn để ý kỹ, những câu chuyện tưởng như chỉ giải thích hiện tượng thiên nhiên, đôi khi lại giấu trong đó những bi kịch sâu sắc nhất về tình thân và sự hy sinh. Và nếu bạn đang nghe câu chuyện này giữa một buổi tối yên tĩnh, có lẽ đây cũng là lúc thích hợp để nhắc bạn rằng nếu bạn yêu thích những câu chuyện cổ tích Việt Nam được kể lại theo cách sâu sắc và đầy điện ảnh như thế này, kênh Làng Cổ Tích vẫn luôn kể cho bạn nghe những câu chuyện như vậy mỗi tuần. Nhấn đăng ký để không bỏ lỡ bất kỳ hành trình nào tiếp theo. Và ngay bây giờ, hãy để lại bình luận. Nếu bạn là Nhật hay Nguyệt, bạn sẽ chọn chấp nhận xa cách để bảo vệ người mình thương, hay liều lĩnh đối diện với định mệnh để được ở bên nhau dù chỉ một lần. Nhiều năm sau, khi bà Từ đã già đi, tóc bạc trắng như mây, có một buổi trưa đứng bóng, bầu trời bỗng nhiên tối sầm lại. Mặt trời và mặt trăng, lần đầu tiên sau bao thiên niên kỷ luân phiên xa cách, cuối cùng cũng chạm đến khắc trùng phùng đầu tiên mà Ngọc Hoàng đã hứa. Trên cao, Nhật nhìn thấy Nguyệt tiến đến gần mình, ánh sáng rực rỡ và ánh sáng dịu dàng hòa quyện vào nhau trong một khoảnh khắc ngắn ngủi nhưng trọn vẹn. Đã lâu lắm rồi, Nguyệt thì thầm, giọng vẫn dịu dàng như thuở còn là một cậu bé ngồi bên bậc cửa nhìn sao. Nhật đáp, ánh mắt tràn đầy yêu thương không hề phai nhạt theo năm tháng. Nhưng dù xa cách bao lâu, tình cảm này chưa từng một khắc nguội lạnh. Con không biết vì sao, bà thì thầm với chính mình, giọng run run, nhưng mỗi lần trời tối thế này, lòng con lại thấy như sắp gặp lại ai đó rất quan trọng. Trên cao, Nhật và Nguyệt, trong khoảnh khắc ngắn ngủi của khắc trùng phùng, cùng nhìn xuống bóng dáng nhỏ bé của người mẹ nơi cánh đồng xa xăm. Mẹ vẫn ở đó, Nguyệt nói, giọng nghẹn ngào. Dù mẹ không còn nhớ, mẹ vẫn luôn đứng đó mỗi lần trời tối như đang chờ đợi chúng ta. Chúng ta không thể cho mẹ nhớ lại, Nhật nói, nhưng chúng ta có thể để ánh sáng của mình luôn tìm về nơi ấy. Để dù mẹ không nhớ bằng trí óc, trái tim mẹ vẫn cảm nhận được chúng ta còn đang dõi theo. Khắc trùng phùng ngắn ngủi ấy dần trôi qua, bóng tối nhường chỗ lại cho ánh sáng, mặt trời dần lộ diện trở lại, xua tan vầng tối kỳ lạ vừa bao trùm mặt đất. Dân làng bên dưới lại reo hò mừng rỡ khi ánh sáng trở lại, không ai biết rằng họ vừa chứng kiến khoảnh khắc thiêng liêng nhất của một tình yêu bị chia cắt bởi số phận. Từ đó về sau, mỗi lần nhật thực xảy ra trên bầu trời, người xưa truyền tai nhau rằng đó là điềm dữ, là lúc trời đất giao tranh. Nhưng sự thật, như câu chuyện này đã hé lộ, đó lại là khoảnh khắc dịu dàng nhất, khoảnh khắc hai anh em thần linh bị chia cắt bởi một lời nguyền không phải do lỗi của họ, được phép nhìn thấy nhau, dù ngắn ngủi, dù chẳng thể chạm vào nhau trọn vẹn. Bà Từ sống hết quãng đời còn lại trong bình yên giản dị, không con cái, không người thân, nhưng chưa bao giờ thực sự cô đơn. Bởi mỗi sớm mai, ánh mặt trời ấm áp luôn tìm đến khung cửa nhà bà đầu tiên trong cả làng. Mỗi tối, ánh trăng dịu dàng luôn soi rọi rõ nhất ngay trên mái tranh nơi bà nằm ngủ. Người làng gọi đó là may mắn, là phúc đức của một bà lão hiền lành. Chỉ có bầu trời mới biết, đó là tình yêu của hai đứa con thần thánh, gửi gắm qua thứ ngôn ngữ duy nhất họ còn có thể dùng để nói với mẹ mình: ánh sáng. Khi bà Từ qua đời vào một đêm trăng tròn vành vạnh, dân làng kể lại rằng đêm đó ánh trăng sáng đến mức có thể nhìn rõ từng chiếc lá ngoài đồng. Và sáng hôm sau, khi người ta đưa tang bà, mặt trời cũng rực rỡ lạ thường, không một gợn mây,
như thể cả bầu trời đang cùng tiễn đưa một linh hồn đặc biệt trở về nơi nó thuộc về. Không ai biết, trong khoảnh khắc linh hồn bà Từ rời khỏi thân xác già nua, một tia sáng nhỏ đã bay vút lên trời cao, hòa vào giữa ranh giới của mặt trời và mặt trăng, nơi duy nhất mà tình mẫu tử ấy có thể được đoàn tụ trọn vẹn, dù chỉ trong cõi vĩnh hằng. Bạn có bao giờ nhìn lên bầu trời lúc hoàng hôn, thấy mặt trời dần khuất bóng nơi chân trời trong khi mặt trăng đã lấp ló phía đối diện, và tự hỏi liệu có phải họ đang cố nán lại thêm một khắc để nhìn thấy nhau không? Có lẽ đó chính là điều mà huyền thoại này muốn nhắc nhở chúng ta. Có những tình cảm không cần phải ở gần nhau mới là chân thật. Có những tình yêu, dù bị số phận chia cắt vĩnh viễn, vẫn có thể tồn tại bền bỉ qua ánh sáng gửi gắm mỗi ngày. Và cũng có những người mẹ như Từ Vân, sẵn sàng đánh đổi cả ký ức về những đứa con mình yêu thương nhất chỉ để đảm bảo rằng chúng được sống, được an toàn, dù cái giá là bà không bao giờ còn được nghe chúng gọi tiếng mẹ một lần nào nữa. Sự hy sinh ấy không được ghi vào sử sách thiên đình, không được chư thần ca tụng qua các đại lễ, nhưng nó vẫn tồn tại mỗi ngày, lặng lẽ, qua từng tia nắng sớm mai, qua từng ánh trăng dịu êm buổi tối. Về phần Hắc Diệu, từ ngày bị phong ấn thành sao hôm, vị thần ấy, vĩnh viễn, chỉ có thể xuất hiện trong một khoảng khắc ngắn ngủi lúc chiều tà, khi mặt trời vừa lặn và trước khi màn đêm buông hẳn xuống. Người ta nói rằng, đó chính là hình phạt nặng nề nhất dành cho một kẻ từng khao khát cả bầu trời, phải mãi mãi đứng giữa ranh giới, không thuộc về ngày, cũng chẳng thuộc về đêm, chỉ được phép tồn tại trong một khắc chuyển giao mong manh, một sự nhắc nhở vĩnh viễn về cái giá của lòng tham và sự đố kỵ. Ngọc Hoàng, sau biến cố ấy, cũng thay đổi nhiều. Ngài không còn quá khắt khe trong việc phán xét tình cảm của các vị thần dưới quyền mình, bởi Ngài đã học được một bài học đau đớn. Đôi khi, chính sự nghiêm khắc, cứng nhắc của quyền lực lại vô tình mở đường cho những kẻ mang dã tâm lợi dụng lòng tin để gieo rắc chia rẽ. Nhật giờ đã là thần mặt trời vĩnh cửu, mỗi ngày đều thức dậy từ phương đông, mang ánh sáng và hơi ấm đến cho vạn vật. Dù trong lòng cậu, mỗi khắc trôi qua vẫn luôn dành một góc nhỏ để nhớ về người em trai mà cậu chỉ có thể gặp trong những khắc trùng phùng hiếm hoi. Nguyệt, thần mặt trăng dịu dàng, mỗi đêm lặng lẽ soi sáng lối đi cho những kẻ lang thang trong bóng tối. Và trong ánh sáng bạc ấy, luôn ẩn chứa một nỗi nhớ nhung không bao giờ nguôi ngoai dành cho người anh trai của mình. Có người bảo rằng, những đêm trăng tròn nhất, sáng nhất trong năm, chính là những đêm Nguyệt nhớ Nhật da diết nhất. Nên cậu dồn hết ánh sáng mình có để cố gắng chiếu rọi thật xa, thật rõ, như muốn vươn tới tận nơi anh trai mình đang ngự trị phía bên kia bầu trời. Và cũng có người bảo rằng, những buổi hoàng hôn rực rỡ nhất, khi mặt trời nhuộm cả bầu trời thành một dải màu cam đỏ chưa từng thấy, chính là những lúc Nhật đang cố gắng gửi đi thông điệp yêu thương cuối cùng trong ngày, trước khi phải nhường chỗ lại cho em trai mình. Câu chuyện về mặt trời và mặt trăng, vì thế, không đơn thuần chỉ là lời giải thích cho hiện tượng ngày và đêm luân phiên. Nó là câu chuyện về một tình yêu bị chia cắt bởi định mệnh, về một âm mưu đen tối suýt chút nữa đã hủy hoại tất cả, và về một người mẹ sẵn sàng đánh đổi mọi thứ, kể cả ký ức về chính những đứa con mình, chỉ để bảo vệ chúng khỏi một lời nguyền mà chúng không hề tự chọn. Ngày nay, mỗi khi bạn nhìn thấy một buổi hoàng hôn nơi mặt trời và mặt trăng cùng xuất hiện trên bầu trời, một khoảnh khắc chuyển giao ngắn ngủi giữa ngày và đêm, hãy nhớ rằng đó chính là khoảnh khắc gần nhất mà hai vị thần ấy có thể đến với nhau, dù mãi mãi không thể chạm vào nhau trọn vẹn. Và mỗi khi nhật thực xảy ra, thay vì sợ hãi, có lẽ chúng ta nên nhìn lên bầu trời với một sự thấu hiểu dịu dàng hơn. Bởi đó là khoảnh khắc thiêng liêng nhất, khi tình yêu vượt qua cả lời nguyền của số phận. Nhưng câu chuyện vẫn còn một mảnh ghép chưa được kể trọn vẹn. Có một dị bản khác, được lưu truyền trong dân gian vùng núi phía Bắc, kể rằng mỗi năm, vào đúng ngày kỷ niệm Nhật và Nguyệt hóa thân,
Ngọc Hoàng sẽ cho phép cả hai được xuống trần gian trong hình hài con người, chỉ một ngày duy nhất, để thăm lại nơi họ từng lớn lên. Theo dị bản này, mỗi năm vào ngày đó, người dân vùng cao thường thấy một cơn mưa nhẹ bất chợt đổ xuống giữa trời nắng. Họ gọi đó là mưa đoàn tụ, tin rằng đó chính là giọt nước mắt hạnh phúc của hai anh em khi được trở lại thăm ngôi nhà tranh nhỏ bên chân núi Tản Viên. Dù dị bản nào là đúng, dù câu chuyện được kể theo cách nào, cốt lõi vẫn không đổi. Đó là câu chuyện về tình yêu, về sự hy sinh và về cái giá phải trả cho lòng tham và sự dối trá. Hắc Diệu đã phải trả giá bằng việc bị giam cầm vĩnh viễn trong khoảnh khắc chuyển giao mong manh. Từ Vân đã trả giá bằng toàn bộ ký ức về những đứa con mình yêu thương nhất. Còn Nhật và Nguyệt, họ trả giá bằng một đời không bao giờ được thực sự ở bên nhau, chỉ có thể nhìn thấy nhau trong những khắc nhật thực hiếm hoi. Nhưng có lẽ chính cái giá ấy mới làm nên giá trị thực sự của tình yêu và tình thân trong câu chuyện này. Bởi nếu mọi thứ đều dễ dàng, nếu Nhật và Nguyệt có thể mãi mãi ở cạnh nhau mà không phải trả bất kỳ cái giá nào, có lẽ chúng ta sẽ không bao giờ thấu hiểu được sự thiêng liêng của những khoảnh khắc ngắn ngủi ấy. Những khoảnh khắc mà cả vũ trụ dường như ngừng lại chỉ để hai tâm hồn được nhìn thấy nhau một lần. Giờ đây, hàng nghìn năm đã trôi qua kể từ ngày định mệnh ấy. Mặt trời vẫn mọc ở phương đông mỗi sáng, mang theo ánh sáng và hơi ấm cho vạn vật. Mặt trăng vẫn lặng lẽ tỏa sáng mỗi đêm, dẫn lối cho những kẻ lạc trong bóng tối. Và đâu đó, giữa khoảnh khắc chuyển giao mong manh của hoàng hôn và bình minh, hai linh hồn ấy vẫn tìm cách chạm đến nhau, dù chỉ bằng ánh sáng phản chiếu, dù chỉ trong tưởng tượng của những người ngước nhìn lên bầu trời. Có lẽ, đó chính là lý do vì sao, dù đã hàng nghìn năm trôi qua, con người vẫn luôn cảm thấy một nỗi xúc động khó tả mỗi khi đứng trước một buổi hoàng hôn hay bình minh đẹp đến nao lòng. Bởi trong sâu thẳm, chúng ta đang chứng kiến một câu chuyện tình yêu vĩnh cửu, một câu chuyện về sự hy sinh không bao giờ được kể hết bằng lời. Câu chuyện về mặt trời và mặt trăng, vì thế, mãi mãi sẽ còn được kể lại từ đời này sang đời khác, như một lời nhắc nhở rằng tình yêu thực sự không phải lúc nào cũng cần sự gần gũi để tồn tại. Đôi khi, tình yêu mạnh mẽ nhất lại chính là tình yêu học được cách buông tay, học được cách yêu thương từ xa, học được cách chấp nhận số phận vì sự an toàn của người mình thương. Và tình mẫu tử, như Từ Vân đã chứng minh, có thể vượt qua cả ranh giới của ký ức, của thần quyền, của mọi lời nguyền cổ xưa, chỉ để bảo vệ những đứa con mình yêu thương, dù họ có còn nhớ mình là ai hay không. Đó chính là bí mật thực sự đằng sau ngày và đêm, không phải một hiện tượng thiên nhiên đơn thuần, mà là dấu tích vĩnh cửu của một tình yêu không bao giờ có thể bị xóa nhòa, dù bởi thời gian, dù bởi định mệnh, dù bởi cả một lời nguyền từ thuở khai thiên lập địa. Mỗi lần bạn nhìn lên bầu trời, dù là ánh nắng chói chang giữa trưa hè hay ánh trăng dịu dàng giữa đêm thu, hãy nhớ rằng đằng sau ánh sáng ấy là cả một câu chuyện về tình yêu, về hy sinh, về sự chờ đợi bền bỉ qua hàng nghìn năm. Và có lẽ câu chuyện ấy cũng đang nhắc nhở chính bạn về những người thân yêu trong cuộc đời mình, rằng đôi khi tình yêu lớn nhất không phải là được ở gần nhau mãi mãi, mà là sẵn sàng buông tay, sẵn sàng hy sinh để những người ta thương yêu được sống một cuộc đời trọn vẹn và an toàn. Nếu bạn đã đi cùng câu chuyện này đến tận đây, có lẽ bạn cũng đang mang trong mình một câu hỏi tương tự như bà Từ năm xưa. Liệu có những sự thật nào trong cuộc sống của chính bạn mà vì yêu thương bạn đã chọn im lặng, chọn giấu kín, dù biết rằng sự thật ấy có thể thay đổi mọi thứ? Và liệu, giống như Nhật và Nguyệt, bạn có đủ can đảm để chấp nhận một khoảng cách vĩnh viễn, nếu đó là cách duy nhất để bảo vệ người mình yêu thương nhất? Thiên đình vẫn còn đó, phía sau những đám mây mà mắt thường không thể nhìn thấy. Ngọc Hoàng vẫn ngự trên ngai vàng, dõi theo từng nhịp xoay vần của trời đất. Và phiến đá thiêng trên đỉnh Tản Viên, dù rêu phong đã phủ kín gần hết những dòng chữ khắc năm xưa, vẫn đứng đó.
lặng lẽ chứng kiến mọi khắc nhật thực đi qua, như một lời nhắc nhở vĩnh cửu về cái giá của im lặng và giá trị của một tình yêu dám hy sinh tất cả. Lần tới, khi bạn nhìn thấy một khắc nhật thực hiếm hoi, khi bầu trời bỗng tối sầm lại giữa ban ngày, đừng vội sợ hãi. Hãy nhớ đến nhật và nguyệt, đến từ vân, đến một tình yêu đã vượt qua cả lời nguyền của số phận để tồn tại, dù chỉ trong những khoảnh khắc ngắn ngủi nhất, bởi đó chính là bí mật thực sự của hai vị thiên thần trong truyện cổ tích. Một bí mật không nằm trong sách vở, mà nằm trong chính bầu trời bạn đang ngước nhìn mỗi ngày. Và giờ, xin được hỏi bạn một lần cuối. Nếu một ngày bạn phải chọn giữa việc ở gần người mình thương nhất hay xa cách mãi mãi để giữ họ được an toàn và sống trọn vẹn, bạn sẽ chọn điều gì?